đơn. Và rồi từ đây anh và em mãi bên nhau và trao cho nhau hạnh phúc. Bao khó khăn nhọc nhằn anh sẽ không ngại ngùng, mình cùng dìu nhau bước trên đường dài. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau, thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao xanh mãi ánh trăng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau, thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao xanh qua ánh trăng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau, thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao xanh qua ánh trăng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Đoán năm nay duyên nở thế nào, phận nhau chẳng dám ước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên dai nâu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, gặp tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vương số lắm con. Muốn cho buồn tròn nhà anh môi giới môi mai đưa tình. Tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào? Anh ta tuổi chừng 20 mấy, quen lắm nhìn sơ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giờ tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu làm lớp cưới cuối năm thêm người. Chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nở thế nào, phận nhau chẳng dám mức cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên dai ngâu.
12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vừa số lắm con. Muốn cho buồn tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hàn thế nào. Anh ta tuổi chừng 20 mấy, quen lắm nhìn sao em biết ngay. Chẳng ai xa lạ mà chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm có cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lo cưới cuối năm thêm người. Trời ơi, ngày vui.
chiếc đồ gấp rồi. Đưa quà cho chú rể mấy em ơi, đưa quà đi. À, cái xuất gì vậy? Ừ, này không đủ đồ.
chào xuân xôn xao, đất trời thay màu áo mới, trên lối quê mới hội hoa vàng, hội tình làng chim trống rền. Ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người câu chầu hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà anh đào lê kia. Cháu xuân vầy đầy ắp tiếng cười vang. Trai ăn nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Rộn ràng nhà ai à, rộn ràng mắm trầu mắm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng, ý à là duyên vợ chồng, từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng nhà ai à, rộn ràng quán bà quán bá quán viên ngân ly mà chúc mừng.
kính thưa với quý tộc, vì ngày xưa bây giờ thôi, ngày nay mình có quay phim chụp hình thì quy hô của bạn có đôi trầm bổng vui chơi tới mắt mặt mừng không để sánh đôi. Thôi bây giờ quý cụ cho nó hiệp cẩn đặng ra cho hai đứa nó đặng làm lễ cho nó là có đôi có bạn, vì mình có quay phim chụp hình mà. Thầm mơ ước ngày lớn sẽ qua, thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai, tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đưa đến duyên bên nhau. Yes.
tay trong tay. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trăm năm. Hiển à? Hiển tới cái hộp. Đại diện có bắt đàn trai em tôi quên lại trả cho anh. Là trợ giúp rồi cái hộp. Anh nói tiếng Anh rồi trợ giúp. Rồi. Rồi. Bây giờ đã làm lễ ông bà cha mẹ người đã xong, bây giờ xin trình cái lễ giở mặt trầu. Thì quý tập ba bữa giở hay giở liền bữa nay. Cái tốt thì đem khoe, còn cái xấu thì ba bữa giở, còn cái tốt thì đem ra giở mặt trầu. Miếng trầu miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày này kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày này miếng trầu miếng cau ngày xưa ngày này
chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre khăn màu son sáo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong cây dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Trang mi nhiều cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có ông dề quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ồ ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm cô đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Chiếc hôn
trong mái tình yêu này. Sức khỏe tràn đầy hạnh phúc và không quên cầu chúc quý khách từ già đến trẻ đầy ắp tiếng cười, rướng mặt ngàn người mà tràn đầy hạnh phúc. Kính chúc quý ông quý bà sống lâu trăm tuổi, xin chúc hai họ sức khỏe dồi dào mà đón trẻ yêu nhau càng thêm ấm nồng. Chúc cho lễ tơ hồng thành công tốt đẹp. Bên gia đình họ nhà trai xin cảm ơn tất cả bà con cô bác và anh chị đến đây chung vui trong buổi tiệc tân hôn hôm nay. Và trong thời gian tiếp đại vị khách, gia đình và ban nhạc có được xin chơi sót cũng rất mong toàn thể bà con cô bác và anh chị thông cảm bỏ qua nội dung. Chúng tôi không quên thay mặt cho bên tất cả anh em ban nhạc Bảo Tiên và gia đình không quên cầu chúc cho tất cả quý vị bước sang năm mới mọi điều tấn tới, kinh doanh thì mãi có lời, tiền kiếm thì dạy dưới chơi. Xin cầu chúc nơi nơi an khang thịnh vượng, giàu sang phú quý, vàng thì vô ký ký, bằng tiền thì vô tỷ tỷ, khỏe nhân sĩ và lúc nào trong nhà cũng có đồ là Mỹ. Lời chúc anh em có đã lưỡng nhĩ với rất là trình một tràng bóng tay cùng với con người chúng ta.
đã bao nhiêu đời các nhân dân thiên sĩ mượn chủ đề tình yêu để viết lên những xúc cảm cung bậc của tình yêu, tạo nên một thế giới tình yêu quyền bí và ghê diệu. Chính vì phép trò dịu ấy đã mang đến cho chàng trai Văn Mừng và người con gái xinh đẹp Lệ Dung một tình yêu đẹp tiến đến hôn nhân thành công mỹ mãn. Kính thưa quý vị, trải qua 2 năm tìm hiểu, lo lắng, chăm sóc cho nhau và cho đến khu vườn tình yêu của hai bạn thật sự nở đầy hoa thơm trái ngọt. Và ngày hôm nay cũng là ngày bất điên hậu họp nhạc bằng tính tú giáo hòa, cũng là ngày ông Tơ, bà Nguyệt gắt tóc xe duyên cho đôi bạn thành duyên, thành nợ. Và ngày hôm nay chính là lần đón tóc được sự đồng ý của hai gia đình cho câu chuyện tình yêu của đôi trẻ cặp bên hôn nhân tình yêu và hạnh phúc. Và ai chắp cánh cho chim bay về tàu, mà ai dẫn đường cho trai gái gặp nhau. Và tình yêu cũng bắt đầu từ đời bác, và tình yêu cũng bắt đầu từ ngày hôm nay. Vì vậy mà niềm vui sâu sắc đợi chờ 8 năm mong đợi bây giờ là đây. Và đây kính mời toàn thể quý vị quan khách quân chiến hay hòa. Tất cả quý vị và các bạn thân mến, về Việt Nam chúng ta có câu nói rằng cây có cội, nước có nguồn, con cái thì phải có tổ tiên, ông bà, cha mẹ. Dẫu biết rằng chỉ nhận nhận gả chồng là trách nhiệm, là một phần làm cha làm mẹ, nhưng đây món quà cao quý mà ông bà Lê Nguyễn Văn Bảy và bà ông Nguyễn Văn Dậy là thân phụ và thân mẫu của chú rể Văn Mừng và cô dâu Lệ Dung. Vì vậy trong ngày vui trọng đại hôm nay thì không thể nào không nhắc đến các bậc thanh thành dưỡng dục. Vì vậy chúng tôi được thay mặt cho ban tổ chức kính mời chủ hôn nhà trai, đó là ông Nguyễn Văn Bảy và bà Nguyễn Thị Chơi, là song thân của chú rể Văn Mừng. Xin bây giờ dành một tràng pháo tay đón chào họ nhà trai của chúng tôi đây quý vị. Gia đình hạnh phúc xin gửi đến toàn thể quý vị và khách quân chương hay họ lời chúc sức khỏe đón khách lời chào tân chồng nhất. Kính thưa chú rể Văn Bình và cô dâu Lệ Dung, hai em có được nhận ngày hạnh phúc hôm nay thì không thể nào không nhắc đến các bậc thanh thần dưỡng dục. Vì vậy mà đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, và gánh cả cuộc đời không ai khổ bằng cha. Vì vậy trong câu ca dao tục ngữ có nói rằng công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Mà đừng quên nghĩa mẹ công cha, nhờ anh mới có tôi ta trưởng thành. Và hai em có thể mới về những năm tháng tuổi thơ, những đêm chó ghét cha không vào lòng, thật ấm áp biết bao trong vòng tay thân yêu của người mẹ. Mẹ vuốt ve vỗ về và những lời ý đẹp để dạy cho con nên người. Vì vậy mà ơn cha mẹ cao bằng năm tháng, mà đức mẹ hiền sau tựa biển khơi. Cho dù dấn hết cuộc đời không sao trả hết bằng người sáng ta. Có thấp rồi mới sanh cành, chẳng qua cánh trái ngàn đời dĩ ân. Và này dĩ ân cha mẹ trong ngày vui trọng đại hôm nay, xin mời cô dâu Lệ Dung và chú rể Văn Mừng hãy dâng lên những đứa mình hiểu thảo, để năm đó không ơn trời biển mà cha mẹ không ngại khổ cực nuôi con đến ngày dựng vợ gả chồng. Để xin mời hai em hãy dâng lên những đứa mình hiểu thảo. Và khách có bạn trong bữa tiệc hôm nay để chúc mừng cho gia đình phúc, chúc mừng cho hai bạn để trăm năm hạnh phúc. Xin mời tất cả bà con chúng ta góp thật đầy lên chúc mừng được không ạ?
ai có rượu dùng rượu, có bia dùng bia, chúng ta có thật đầy bà con ơi. Cảm ơn đại gia đình thân yêu, kính chúc mọi điều tốt đẹp. Chúc gia đình thân mãi càng thân, thông gia ngày càng gắn bó nhau hơn, có thêm dâu hiền nghệ thạo, có những lời hay ý đẹp xây dựng cho đôi bạn trẻ vững chắc con đường tương lai từ đây và mãi mãi về sau. Và đó là trai vui thì gái cũng mừng. Hôm nay hai họ tưng bừng như hoa, họ nhà gái hân hoan đón nghệ thạo, họ nhà trai hớn hở đón dâu hiền. Và để cho câu chuyện nối liền trong buổi tiệc hôm nay, xin mời chủ hôn nhà trai là thân phụ của chú Nghệ Vân Mừng sẽ có lời phát biểu cho buổi vui trọng đại hôm nay của hai con. Dạ, xin mời chú ạ. Gia đình họ nhà trai xin cảm ơn tất cả bà con, vân chị hai họ đến đây chúc mừng trong buổi tiệc hôm nay. Không biết nói gì hơn, thay mặt bên gia đình kính chúc tất cả. À, xin mời hai thông gia chúng ta có một cái bắt tay nữa để các tặc thật thông gia xây dựng cho đôi bạn trẻ vững chắc thì có đường tương lai từ đây và mãi mãi sau sau. Hôm nay kết nghĩa thông gia, chúc cho hai họ đậm đà tình thân, bền duyên kết nghĩa trăm năm, dấu hiền nghệ thạo đẹp lòng mẹ cha. Một tràng pháo tay để chúc mừng quý vị. Xin được cảm ơn anh chị, xin mời cha và mẹ của cho chú rể uống rượu và tiền của mình ạ. Xin mời ạ. Xin sướng nào hơn khi bạn cùng tay trong tay uống những cái rượu mừng hạ ước mà Thượng Đế đã ban tặng cho em một tình yêu đẹp. Vậy xin mời hai em chúng ta cùng uống ly rượu rau bơi. Và sau khi em uống rượu bơi, xin mời tất cả bà con chúng ta góp thật là ly chúc mừng nhé. Hôm nay uống rượu rau về, tự nhiên thiên lý ta về bên nhau. Và hôm nay tâm hồn đi đầu, niềm vui hạnh phúc chân tràn từ đây. Một tràng pháo tay nữa để chúc mừng. Xin cảm ơn tất cả bạn, không biết nói gì hơn thay mặt cho bạn gia đình kính chúc tất cả quý vị có một buổi tiệc ngon miệng hạnh phúc. Xin được cảm ơn rất nhiều. Xin mời các em chuẩn bị lại trang phục của mình để ra mắt hai họ. Xin được cảm ơn. Kính thưa tất cả bà con có mặt trong buổi tiệc hôm nay, thì hôm nay bên gia đình chúng tôi có mời ban nhạc ở đây phục vụ chương trình ca nhạc không có nhau để phục vụ tất cả quý vị. Đó mà quý vị chúng ta chuẩn bị những bài hát hay nhất, tâm đắc nhất của mình gửi đến cho tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Thay mặt bên gia đình ban nhạc xin được kính mời. Và đặc biệt chương trình nhà văn nghệ này sẽ dành bên nhà gái nhiều hơn. Rất mong bên nhà gái chúng ta chuẩn bị bài hát của mình ạ. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga,
lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ba, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Như thật nhiên
Đi những đêm lén hẹn hò, giờ tay trong tay anh làm chú dê, giờ tay trong tay em làm cô dâu. Bên đoàn phòng anh chờ em đó, cước chân son anh cước em về. Từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là dâu hoa. Cô dâu tôi cưới trong thảo cưới mới, bên chú dê ngồi quá đẹp đôi. Họ hàng ai bên ai mà cô cước thế, xin gái người thật quá dễ thương. Kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui. Được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chú dê hiền thay thế con trai. Kính chúc cha mẹ bên chú dê, kính chúc cha mẹ bên cô dâu. Từ nay an khang vang dội những ý, từ nay tăng hoa trong suốt cuộc đời. Đã qua rồi những ngày thương nhớ, đã qua đi những đêm lén hẹn hò. Giờ tay trong tay anh làm chú dê, giờ tay trong tay em làm cô dâu. Kết đoàn phòng anh chờ em đó, cước chân son anh cước em về. Từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là dâu hoa. Cô dâu tôi cưới trong thảo cưới mới, bên chú dê ngồi quá đẹp đôi. Họ hàng ai bên ai mà cô cước thế, xin gái người thật quá dễ thương. Kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui. Được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chú dê hiền thay thế con trai. Kính chúc cha mẹ bên chú dê, kính chúc cha mẹ bên cô dâu. Từ nay an khang vang dự những ý muôn, từ nay tăng hoa trong suốt cuộc đời.
Từ ngày hai đứa yêu nhau mòn ước thật nhiều, từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu. Mong vàng hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh để kết làm anh. Rồi mình xin khóm thúc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh. Và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời. Trong vòng tay ấm áp